Bây giờ mình sẽ đây là cái phần 2 của clip Watching Detail. Thì bây giờ mình tiếp tục mình làm bằng cách là mình chùi những cái miếng khác cho các bạn nhìn và các bạn dễ hiểu. Như phần trước mình đã nói thì khi mà mình chùi những cái detail này thì mình nên sử dụng xăng Zippo là 1 và tăm bông là 2. Thì có nhiều dạng tăm bông thì tùy theo cái sở thích của các bạn, mà hoặc là mình quen sử dụng cái loại nào thì mình cứ nên sử dụng cái loại đó và đừng có tiết kiệm xăng Zippo. Mình nhắc lại cái bài trước, thì cái bài trước mình cũng có nói tới cái việc là chúng ta nên tự lên kế hoạch trước về những cái điểm nào mình muốn màu gì và mình nên kết hợp luôn những cái masking nho nhỏ, giống như hồi nãy ở trong cái part này thì mình có đó, mình có mask cái con ốc nhỏ, tại vì con ốc nhỏ đó nó lún xuống đó. Rồi mình tiếp tục mình chùi cho hai bên nó đều. Thì ở trong clip này thì mình cũng trình bày luôn là khi mà chúng ta miêu tả detail thì một cái mà không có thể nào thiếu được đó là đi cọ. Thì cái kỹ thuật đi cọ mà chi tiết như thế nào thì chắc là mình sẽ phải đề cập cho một cái bài khác, tại vì cọ là một cái bài hoàn toàn khác. Chúng ta đi cọ như thế nào để y như là chúng ta dùng súng để xịt. Tại vì nếu mà mình dùng súng để xịt thì nó luôn luôn nó đều hơn là chúng ta đi cọ. Vậy thì đi cọ như thế nào đó thì mình sẽ nhắc đến trong clip sau. Thì ở trong clip này thì mình thao tác cho các bạn xem trước. Đi cọ thì bình thường chúng ta đều có thể đi được bằng tất cả các loại sơn nào cũng được, miễn là chúng ta tôn trọng cái quy tắc là sơn lacquer mạnh nhất, rồi tới enamels mạnh nhì và acrylic là yếu nhất trong ba loại sơn chính mà chúng ta sử dụng trên mô hình đó. Thì chúng ta không bao giờ mà đi cọ có thể hoàn hảo được y như là chúng ta cầm súng để xịt, nhưng mà đi cọ lại rất là hữu dụng ở trên những cái detail vừa phải, bề mặt không quá lớn đó, như những cái ống, cái đường ống xả nhỏ hoặc là những con ốc nhỏ chúng ta đều có thể kết hợp cái bài washing này rồi mình kết hợp theo luôn đó. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục mình chùi những cái này. Mà một cái điểm cũng quan trọng không kém là để mà diễn tả được detail cho đẹp thì thực chất là tất cả đều phải sơn từ đầu. Cái cách mình xịt, cái cách mình sơn là nó phải láng mịn và nó đạt được cái độ dày đúng của cái màu sơn. Thì khi các bạn áp dụng cái bài này thì khi mà chúng ta chùi cái lớp enamel ra thì nó sẽ không bị bám. Tại vì nếu mà cái lớp sơn lacquer bên dưới, mình lấy ví dụ ở đây là màu bạc đi đó, hoặc là màu gold mình đang chùi đây nè, mà nếu các bạn sơn cái bề mặt của nó bị sần sùi, hoặc là những bước chuẩn bị trước của các bạn như là lớp lót, lớp đen, lớp bạc, lớp gold nó không có được nhẵn mịn, trơn láng, căng mịn, thì khi mà các bạn sử dụng cái cách này của tôi thì sẽ không bao giờ mà đạt được kết quả như ý. Tại vì các bạn có thấy cái miếng lót ở dưới bàn không? Nếu mà cái bề mặt sơn của mấy bạn mà sơn ra nó không có được căng thì nó giống như cái miếng đó, cái miếng màu đen tôi đang lót trên bàn đó, thì nó lỗ chỗ như vậy. Và khi mà mình chùi ra thì sơn enamel là nó là sơn dầu mà, và nó bám vô những cái lỗ đó, những cái lồi lõm như thế thì nó sẽ bám xuống dưới, và các bạn chùi không bao giờ sạch được đó. Nhưng mà cũng có những cái thủ thuật để cứu lại những cái bề mặt khi mà các bạn đã làm hoàn chỉnh rồi mà các bạn không thể nào cứu lại được cái bề mặt đó, chỉ ngoại trừ bằng cách là lấy một miếng khác cái sơn lại từ đầu, như vậy thì phí quá. Thì có những cái thủ thuật nhỏ đó thì chắc là mình sẽ phải nói vào những cái clip khác khi mà mình nói về sơn. Còn ở trong clip này thì mình có những cái tip and trick nhỏ. Thì đó, ví dụ chúng ta chia detail như thế này, thì những cái đường ống dẫn nhỏ thì bây giờ đầu tiên là mình sẽ đi bằng màu bạc.
Màu bạc ở đây là mình sử dụng Gaia, các bạn có thể sử dụng Metal Color cũng được. Đó. Nhưng mà cũng xin nhớ là sơn nào thì thinner nấy ha, tốt nhất là như vậy. Đó. Cái cách đi cọ này thì mình sẽ nói vào clip sau. Đó thì quay trở lại với cái việc đi cọ, thì ở đây là có một cái trick nhỏ là các bạn có để ý là tại sao mà là mình đi cái màu bạc trước, mà có một vài bạn là thí dụ như tôi thích con ốc ở chỗ đó đó, như là con ốc mình đang to thì tôi thích đi màu khác có được không? Xin trả lời là không, mà cũng là có. Tại vì á tất cả những cái màu metallic là chỉ có màu bạc với những cái màu mà tông tối, thì khi mà chúng ta chọt cọ lên một cái là nó thể hiện màu lên liền. Còn có những cái màu rất là khó chịu nha, ví dụ như là màu gold ở đây nè, thì buộc lòng là chúng ta phải có màu bạc để làm nền cho màu gold. Đó, tại vì màu gold nó là một cái dạng màu là có thể nói là nó hơi nửa đặc, nửa lỏng, nửa trong suốt, nửa không trong suốt. Nó đó là nó hơi khó sử dụng khi mà chúng ta chọt cọ. Thì đây là quan điểm cá nhân của mình thôi. Mình sơn từ hồi xưa giờ thì cá nhân mình cảm thấy mỗi lần mà mình chọt màu gold á, tức là mỗi lần mà mình đi cọ màu gold á thì rất là khó đẹp. Đó nên là chắc là mình phải tổng hợp lại vào một cái bài đi về cọ kỳ sau. Tại vì thực sự á, cái đi cọ này á nó khác với những cái đi cọ của những cái bộ môn khác, giống như là Warhammer hay là những cái bộ môn mà sử dụng cọ để sơn effect. Thì bên những bộ môn đó, những cái modeler đó người ta sử dụng cọ để miêu tả nhiều hơn là thể hiện cái detail mà căng đẹp như ở bên Gundam. Thì đi theo một cái style là thế, là như mình là mình đi theo cái style là style sạch đẹp. Thì cái yêu cầu của mình là mình muốn khi mà mình đi cọ như thế nào đó mà nó bén, nó nét mà nó căng giống y như là đồ mới cón trong xưởng ra vậy đó, thì nó sẽ phải có những cái cách khác nữa. Đó, nó có những cái nguyên lý riêng mà cái này là do tự mình nghĩ ra thôi nha. Còn ai có ý kiến riêng hoặc là muốn đóng góp thêm thì cái đó là tùy sự tìm hiểu của các bạn. Rồi, cảm ơn nghe. Cái này là xong rồi đó. Mình ngày này mình diễn tả đi theo. Cái này là mình vào Instagram để mình coi lại hình cũ này, mình ví dụ cho các bạn coi về những cái thực ra mình đã làm từ trước. Không phải cái này là rồi để kéo thêm chút nữa. Ví dụ thực tiễn luôn là mình đã thực hiện trên một cái mẫu của mình. Đây là một cái ví dụ cũng khá là hay nè, ví dụ như về sơn effect. Thì đối với ai mà yêu thích sơn effect thì cái việc mà waxing là một chuyện rất là bình thường. Đó, thì như ở đây là mình sơn đỏ trước nè, rồi cái phần mình đó, cái phần này là phần animal nè. Đó, là tại vì nó chìm xuống. Đó, mình sơn như vậy thì mình diễn tả effect theo ý của mình muốn. Đó, thì đó là một cái ứng dụng khá là hay và nhìn nó cũng thật nữa. Đó, đây là kết quả. Thôi mà cái này không phải là cái mình muốn cho các bạn xem, cái khác. Đâu rồi ta? Cassatria, đúng rồi, con này là 1/72 Cassatria nè. Đó, cái này là hồi xưa mình làm. Các bạn thấy không, nó ứng dụng y như là những cái hồi nãy mình làm, cũng bạc, cũng gold. Rồi mình thêm một cái màu thứ ba nào đó tùy ý, cũng một cái kiểu wash như vậy. Khi mà chúng ta áp dụng cái này là mình có khéo léo, mình thêm một chút xíu masking kỹ lưỡng thêm một xíu để phân tách màu ra. Nhưng mà cái bước cuối cùng vẫn là bước washing cái màu enamel gunmetal. Thì đó, đây là một ví dụ trên chính những gì mình đã từng làm. Đó. Nếu mà bạn nào kỹ hơn nữa thì có thể là chúng ta sơn những cái màu gold luôn. Đó. Rồi happy modeling ha, có câu hỏi gì
mình nghĩ là các bạn nên nhắn tin ở trên YouTube hay là comment ở ngay bên dưới và subscribe cho mình. Chứ nếu mà các bạn nhắn tin bên Facebook thì tại ít khi mình vào Facebook lắm. Mình để quảng cáo cuối cuối clip vậy thôi chứ ít khi nào mình vô Facebook lắm. Ha, có gì cứ comment ở trên YouTube. Rồi, cảm ơn mấy bạn nhiều. Ok, rảnh thì lên Instagram. Ok, cảm ơn nha.